Xin chào mọi người. Thì các bài trước mình đã học về cái công cụ giám sát hệ thống mạng là Zabbix ha. Thì hôm nay mình sẽ tìm hiểu thêm ba công cụ nữa để giám sát mạng, đó là Antos, Suricata và Zip ha. Đó thì là ba công cụ này là miễn phí hoàn toàn và rất là mạnh mẽ. Thì mình sẽ sử dụng cái chức năng Mirrorboard ở trên con switch của mình để nó đẩy tất cả các dữ liệu, nghĩa là nó sẽ tạo ra một cái bản sao traffic từ cái đường uplink, rồi nó sẽ đẩy cái traffic đó, một bản sao đó vô trong một cái máy ảo của mình ha. Thì máy ảo của mình nó sẽ capture cái traffic đó để nó đùm ra, nó sẽ xem được, nó phân tích được cái dữ liệu ở trong cái bucket của cái gói tin đó, và nó sẽ show lên cho mình các thông tin liên quan đến ví dụ như top application, top category, rồi các gói tin đó là đang sử dụng cái gì, TCP, UDP, ICMP, vân vân. Nói chung là rất là chi tiết đó. Thì hồi xưa mình hay sử dụng công cụ NetFlow, thì bây giờ cái bài đáp này chúng ta sẽ sử dụng cái chức năng span ha, là chức năng Mirrorboard có trên cái con switch để mình tạo bản sao traffic để mình phân tích nó ha. Thì cái cách mà sử dụng cái Mirrorboard này thì nó là hay hơn, tại vì nó có thể phân tích full bucket ha, toàn bộ gói tin. Còn cái chức năng mà NetFlow thì nó chỉ có phân tích được cái metadata, chứ nó không có xem được cái payload của cả gói tin. Đó, thì cái cách mà sử dụng cái Mirrorboard thì nó sẽ hay hơn rất nhiều. Đó, thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái performance của con switch thôi. Nhưng mà con switch thì mới bây giờ thì nó khá là mạnh mẽ ha. Nó cũng không quá mà ảnh hưởng tới cái performance. Để các bạn tưởng tượng cái mô hình của mình là Internet ha, nó vô một con router đó, rồi con router này nó sẽ vô một cái con switch. Ví dụ như cái router này, cái uplink nó vô cái board này đi ha. Đó, ở trong cái board này mình có access point, mình có server, rồi mình có những thiết bị là TV, smart TV, vân vân. Thì ví dụ như cái con server mà mình cài ảo hóa VMware board station, có VM mà lắng nghe, ví dụ mình cắm vô cái board này thì mình sẽ tiến hành lắng nghe cái board uplink này để nó đẩy cái bản sao traffic đi vô, và cái máy ảo mình sẽ lắng nghe, nó sẽ phân tích gói tin đó, và mình có thể xem được chi tiết cái gói tin đó nó gồm những cái gì ha. Mình sử dụng một cái con switch của TP-Link là 108E ha. Thì cái con này nó có chức năng Mirrorboard, nó có thể lắng nghe được. Ví dụ ở đây mình vô cái chế độ monitoring, board mirror. Đó, ví dụ ở đây mình đã enable lên ha. Board 1. Rồi mình lắng nghe, mình lắng nghe cái board số 8. Cái board số 8 là cái board uplink ha. Đó. Mình lắng nghe cái board số 8 là một uplink. Cái con server cài VMware ảo hóa thì mình đang cắm ở board 1 ha. Đó. Nó sẽ lắng nghe cái traffic cái board số 8 một bản sao để nó phân tích. Đó. Rồi cái công cụ đầu tiên mình sẽ giới thiệu với các bạn là công cụ Antos ha. Đó, công cụ này thì nó sẽ có giao diện đồ họa ngay từ đầu lên. Đó, rất là hay ha. Còn hai công cụ này là nó sẽ tạo ra log. Lúc đó thì mình phải cần có một cái công cụ đọc được cái log đó, là có thể mình sẽ sử dụng Loki, Grafana hoặc là Elasticsearch với là Kibana để phân tích log này ha. Thì cái hai công cụ login đó mình đã hướng dẫn với bạn rồi. Thì cái bài lab này là sau khi mình đã sử dụng Suricata và Zip thì mình sẽ sử dụng một công cụ login khác đó, mà nó hoàn toàn là open source, thay thế cho Elasticsearch, Kibana ha. Đó gọi là công cụ của
Amazon, nó là OpenSearch đó. Thì mình cũng sẽ hướng dẫn các bạn thêm một cái bài lab liên quan tới công cụ login mới đó ha, đó, để thay thế cho Elasticsearch và Kibana. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành cái bài lab của mình bằng một cái công cụ đầu tiên là công cụ Ntop ha. Rồi đó. Như cái mô hình hiện tại mình đã nói ha, router nó sẽ kết nối tới con switch. Con switch thì nó sẽ có access point, có smart TV, có camera gì đó vân vân, và có một cái thiết bị là con máy ảo VMware mình, nó sẽ lắng nghe toàn bộ traffic receive và transfer trên cái bọt uplink ha, nó sẽ đẩy vô cái bọt số 1 đó. Rồi bây giờ giả sử cái con máy ảo mình đặt IP là 1.11 nha, ở đây 1.12 là mình đã làm trước đó, thì hôm nay mình làm lại để mình demo cho các bạn, thì mình đặt là 1.11. Rồi ok, bây giờ mình sẽ vô cái bài lab sử dụng Ntop ha. Rồi cái phần cấu mình cái con switch thì mình có show cho các bạn coi rồi ha. Là mình đang lắng nghe cái bọt số 8 của bọt uplink tại cái bọt 1 ha. Rồi bây giờ coi như là cái phase 1 là mình xong, mình sẽ qua phase 2, mình sẽ cấu hình sniffing trên cái con máy ảo ha. Rồi mình đã tiến hành extract vô cái con máy ảo chấm 11 ha, IP address nè, chấm 11 đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình thay đổi cái time zone ha, để một xíu nữa cái giao diện web nó hiện cái time zone 07 cho nó, khi mình xem lại cái history hay gì đó thì mình sẽ chỉnh được cái thời gian cái time frame cho nó đúng ha, dễ nhìn. Rồi mình sẽ tiến hành cấu hình. Đây, ở đây mình sẽ thấy là RAM UTC ha, đó. Chuyển sang 07. Rồi mình đã chuyển sang 07 rồi ha. Ok. Rồi hôm nay là ngày thứ Bảy, ngày 9 tháng 5 đó. Bây giờ là 6 giờ tối rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ bật chế độ này lên ha, thì nó mới lắng nghe được cái traffic. Rồi mình sẽ xác định trước là cái card mạng mình đang đặt cái tên này cái gì ha. Đó, hồi nãy mình show ra thì mình cái tên này ha. Đấy. Đó. Rồi mình sử dụng lịch này để mình xem. Rồi hiện tại mình sẽ thấy là nó không có on, nó chưa có on cái remix lên ha, nó chưa có on, tại vì mình chưa có hình snip. Rồi mình sẽ set nó on ha. Đấy. Rồi, bây giờ mình sẽ view lại nè. Rồi đây ha, mình đã thấy nó lên đó, mình so sánh như lại trên đây chưa có bật thì mình không thấy đó ha. Sau khi mình bật nó đã có xuất hiện ở đây rồi nè. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ test, mình sẽ đâm thử coi nó có thấy được cái traffic nó lắng nghe ở trên cái bọt uplink không ha. Rồi mình sẽ chạy câu lệnh này, mình clear đi. Ok. Đó mình đã thấy là nó có xuất hiện traffic rồi ha. Đó, nó lắng nghe nè, đó IP đó, protocol UDP ha. Rồi nó đã capture được rồi ha. Như vậy là
thành công được đây. Đó. Rồi mình sẽ qua phase số 3 là deploy cái tool Entop này lên ha. Rồi mình sẽ sử dụng nó như một cái Docker container, nên mình sẽ cần cài Docker update. Docker rồi start service Docker copy sẵn. Rồi kiểm tra version của Docker ha. Đã cài xong. Kiểm tra Docker Compose đúng. Có chưa ha? Rồi có luôn. Rồi thêm Docker group ha. Ok. Rồi reboot lại. Rồi mình sẽ tiến hành mình deploy cái Entop sau khi cái máy ảo đã reboot xong ha. Rồi cái máy server của mình đã reboot xong và mình hãy lắc vô lại ha. Tiếp theo mình sẽ tiến hành deploy. Mình sẽ tạo cái thư mục này ha. Mình sẽ tạo một cái Docker Compose YAML để build cái container ha. Đó. Mình sẽ sử dụng cái image có cái tên là Entop ha. Rồi mình sẽ gắn cái time zone vô cho nó. Cái folder chứa time zone. Rồi mình sẽ truyền cái khẩu lệnh vô ha. Lắng nghe bot 3000. Đó, quan trọng này ha, cái tên của các mạng của mình và cái giải mạng lớp mạng của cái mạng online của mình ha. Community ở đây nghĩa là mình sử dụng Entop ở cái với cái giấy phép là license là community thì nó mới là miễn phí nha. Nó miễn phí thì nó sẽ có những cái giới hạn, thì một lát nữa mình sẽ xem là nó có những cái giới hạn gì ha. Rồi quan trọng cái network mode là host nè. Ở đây mình có đây đó là container dùng trực tiếp cái network stack của cái host VM ha, không có NAS qua cái Docker Bridge. Rồi mình sẽ copy cái đó mình dán vô cái này ha. Thì ở đây mình sẽ đã nhờ cái ChatGPT nó chỉnh lại format cho mình để mình có copy được dễ. Mình dán vô đây, mình lưu lại ha. Rồi mình sẽ Docker Compose up lên ha, để nó tải cái image về và nó sẽ tạo cái container cho mình. Bây giờ đang kéo cái image về nè, mình đợi chút ha. Rồi mình sẽ show cái container lên để bảo đảm cái Docker container nó đang running ha, nó không có bị restart pin. Thì lúc đó mình sẽ mở cái trình duyệt ra, mình vô và mình login ha. Rồi nó đã kéo cái image về và nó đã tạo cái container thành công ha. Bây giờ mình sẽ kiểm tra nó đang run không ha. Docker BS đó. Đây cái sao hết là nó đã chạy được 6 giây rồi nè, up rồi nè, không có bị restart ha, vậy là ổn rồi.
Rồi bây giờ mình sẽ mở trình duyệt lên ha. Bật 3000, lắng nghe bật 3000. Cái IP là 11 nha, của mình hiện tại. Rồi mình sẽ copy này và mình sửa lại thành 11. Sửa thành 11 ha. Đó. Rồi. Đặt cao là admin. Giờ sẽ bắt đổi password ha. Admin. Ok. Mình sẽ đổi password cho nó ha. Rồi. Đó. Nó đã hiện ra giao diện rồi đó. Đó. Rồi. Mình đã thấy được cái top Docker ha. Top low Docker. Đó. Rồi top hot. Rồi traffic classification. Top application ha. Ở ngay cả dashboard luôn. Đó. Rồi. Đó. Rồi. Rồi cái chỗ mà traffic classification này đó, nó sẽ có những cái loại ha. Nó ví dụ như đó mình thấy chữ phân, có nghĩa nó đang giải trí ha. Nó sắp vô cái loại mà giải trí, ví dụ như là đang YouTube, hay là Facebook, hay là TikTok gì đó, hay là YouTube thì nó sẽ xếp vô là phân ha. Đó. Còn accept stable có nghĩa là traffic bình thường. Đó. Rồi safe là traffic just ha, nó common. Đó. Hoặc là dangerous là nguy hiểm đó, nếu có ha. Đó. Thì ở đây là mình chưa thấy cái phân ha, tại vì mình cần mở YouTube lên hay gì đó ha, thì một lát nữa nó sẽ có cái traffic và nó sắp phân loại vô là phân cho mình ha. Còn này hiện tại nó chưa có. Đó. Rồi top application là đang sử dụng cái gì ha, nó ở tầng thứ layer 7 ha. Ví dụ mình chơi game Roblox thì nó sẽ hiện Roblox bên đây ha. Facebook hay gì YouTube gì đó nó sẽ hiện trực tiếp đây. Đó. Rồi. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh lại một chút xíu ha. Ở cái chỗ này mình sẽ vô detail, interface detail. Đó. Rồi. Rồi mình vô setting ha. Đó. Ở đây thì chỗ này nó có hai cái chỗ cho mình sự lựa chọn của mình ha, là IP address hay là MAC address ha. Thì theo mình thì mình nên chọn là MAC address, tại vì cái IP ở trong mạng mình nó thay đổi liên tục. Thì ví dụ nếu mà mình để IP thì ví dụ hôm nay là cái máy đó nó lấy IP bao nhiêu đó, nhưng qua ngày hôm sau thì có thể nó sẽ đem cái IP khác. Thì khi mình xem lại cái time run thì nó sẽ bị khác ha. Thì ở đây mình nên chọn MAC address. Đó. Thì nó sẽ dựa vô MAC address thì nó sẽ luôn luôn là đúng ha. Đó. Cho nên chọn là MAC address. Đó. Còn ít thay đổi thì mình sẽ chọn là IP address ha. Đó. Đó. Ở đây mình sẽ chọn MAC address cho nó dễ ha. Đó. Rồi mình sẽ lưu lại ha. Đó. Thì coi như nãy giờ mình không có thay đổi gì cả thì thôi. Rồi ví dụ nếu mà mình chọn IP address thì mình sẽ turn on cái mirror traffic trở lên ha. Đó. Giả sử nếu mình sử dụng IP address đó, nếu mình sử dụng address thì mình cần phải turn on cái mirror này lên ha. Đó. Và nếu mình sử dụng IP address thì mình phải add vô cái rang mà DHCP nó cấp ra ha. Đó. Là mình sẽ qua cái tab bên cái tab bên này không, DHCP đây. Đó, mình sẽ dấu cộng. Đó, mình sẽ add cái rang IP start từ một số IP bao nhiêu tới bao nhiêu ha. Đó, mình gửi cho đây nếu mình sử dụng IP address bên đó ha. Đó. Rồi mình sẽ tìm hiểu
cái phần license limit để mình biết ha. Đây, đó, ví dụ mình xài cái bản free thì nó có một cái limit về max nè, cái current hiện tại mình và cái maximum không được quá ha. Đó, ở đây là cái flow, hai cái flow này có nghĩa là nếu mà mình sử dụng án top capture cái bucket thông qua net flow chứ không phải là mirror board thì ở đây nó mới xuất hiện cái giá trị ha. Còn ở đây mình đang sử dụng là mirror board nên ở đây mình không có dính tới cái license này. Đó, active flow là cái gì? Đó, là cái flow hiện tại đang live nè. Đó, cái số lượng đó nó cho mình maximum là 131.000, hiện tại của mình đang có 338 ha, là cái flow này nè. Đó, lát nữa mình sẽ xem ha. Rồi hot pool, hot pool này có nghĩa là mình tạo ra những cái pool để mình phân loại cái device của mình, thiết bị trong hệ thống mạng của mình. Ví dụ mình tạo cái pool là camera, cái pool là server, cái pool là printer, vân vân, thì mình sẽ manual, mình sẽ add những cái device vô cái pool đó. Thì ở đây default nó tạo cho mình hai cái pool ha. Maximum là chỉ được 5 cái, thì của mình thì mình không có nhu cầu mình quản lý theo cái pool, mình cũng không cần phải tạo thêm, nên mình cũng không lo cái này. Rồi active hot và active local hot, cái này là số lượng mà device có trong hệ thống mạng của mình ha. Với bản free thì nó cho mình 256 thiết bị. Ví dụ ở nhà mình thì tất nhiên là nó vòng vòng 50 đổ lại thôi thì đủ làm lab rồi ha. Đó, hoặc là những công ty nhỏ nhỏ SMB thì cũng đủ ha. Đó, ví dụ một người và một cái thiết bị, một cái máy tính hoặc thêm máy in này nọ nữa, thì đối với những công ty bé bé SMB thì 256 cũng đủ rồi ha. Rồi mấy cái này mình cũng không có sử dụng nên ở đây hiện là không ha. Đó là cái limit của license miễn phí. Đó. Ok, rồi bây giờ mình sẽ vào cái phần này để mình tinh chỉnh ha. Mình vô reference, rồi mình chuyển qua chế độ expert view ha, để mình xem thử coi mình có thể chỉnh được những cái gì. Thì ở đây có active monitoring, đó nghĩa là cái gì? Đây có giải thích. Thì nếu mà mình on này lên thì nó sẽ trở thành một cái thiết bị để giám sát. Nó sẽ giống như là nó check coi một thiết bị đó nó còn sống hay không. Nó giống như là cái uptime robot vậy đó, kiểu giống vậy ha. Đó, nó sẽ test cho mình đó là một thiết bị cái đó đang sống không, đang có risk được không. Thì nó sẽ để là health hay là unhealth ha, kiểu giống vậy. Nó giống như uptime robot hoặc là Puma. Nó sẽ theo dõi cho mình. Thì cái đây mình không cần thì mình ốp nữa ha. Đó. Rồi cái alert này thì để báo động thôi, thì ở đây mình không có nhu cầu mình có thể ốp luôn ha. Đó, mình save lại. Rồi đây là cái cache setting. Cái này là để nó lưu lại cái dấu vết, cái truy vết của một cái thiết bị trong vòng bao lâu ha. Đó. Ví dụ ở đây 1 tiếng là ví dụ như thiết bị đó mà nó thoát khỏi mạng thì nó sẽ giữ lại cái thông số của thiết bị đó trong vòng 1 giờ. Sau 1 giờ là coi như là nó tự động nó xóa ha. Đó, thì đây mình có thể tăng lên theo ý của mình ha. Ví dụ 1 ngày hoặc là mấy tiếng gì đó, mình có thể chọn đây. Đó, mình có thể đọc cái này, nó có giải thích và mình có thể chỉnh theo ý mình ha. Đó. Ví dụ mình có đọc, mình có thể chỉnh, mình thay đổi cái cache để thay đổi cái dấu vết, nó giữ lại ha, cái cache giữ lại. Rồi login, mình lưu lại luôn ha. Ví dụ mình để 1 ngày, rồi login. Đó. Đây, login là gì? Là cái log của chính cái con N-top này ha. Đó, ví dụ mình muốn xem log của cái máy N-top này nó có cái gì đó. Thì đây mình cũng không có nhu cầu thì mình cũng không có xài cái này ha.
Rồi, và cái này. Rồi, cái mình đặt cái unit của throughput là byte hay packet ha. Cái này mình chọn là mark đó là localhost hay như thế nào ha. Mình giữ nguyên. Đó. Rồi, mình giữ nguyên chỗ này ha. Rồi qua cái name. Đó. Cũng không thay đổi gì. Rồi. Thông báo. Rồi. Nó liên quan tới gửi mail, alert qua bên email hay gì đó ha, thì mình không xài. Rồi tới network recovery. Cái này nó đã phát hiện thiết bị ở trong hệ thống mạng của mình ha. Ví dụ mình có nhu cầu xài thì mình on lên ha. Ở đây mình có giải thích nè. Đó, nó sẽ scan. Đó, nó sẽ phát hiện thiết bị của mình ha. Đó. Rồi mình không có nhu cầu xài. Rồi network interface. Rồi mình cũng không có nhu cầu xài cái network interface luôn ha. Đó. Rồi mấy cái này mình cũng không đụng tới làm gì. Rồi cái này mình nên bật lên nè. Đó. Lên. Đó. Đó. Ví dụ mình muốn xem lại cái lịch sử á, thì mình on này lên ha. Đó. Rồi xem lại. Đó. Ở đây mình có giải thích phía dưới nè. Đây. Đó. Mình giải thích hết ha. Đó. Fingerprint static mình on lên thì nó sẽ thu thập cái gì nữa ha. Đó. Nó sẽ đón cái gì. Đó. Và cái site collection on lên thì nó sẽ lưu cái domain đã truy cập ha. Đó. Theo YouTube, Facebook thì khi mình nhìn lại cái history mình sẽ biết được ha. Đó. Rồi. Rồi cái quan trọng nhất ở đây là cái time series ha. Cái này là cái chỉnh quan trọng nhất. Rồi ở đây là chỗ mà mình lưu cái data ha. Đó. Lưu xuống đĩa hay là mình lưu ra ngoài ha. Đó. Nó có giải thích cho mình. Đó. Rồi ở đây traffic layer 7 này mình muốn nó liệt kê theo application category cả hai ha, thì mình ở đây mình nếu mà ổ cứng mình chưa giả thì mình để cả hai luôn. Rồi cái này nó sẽ gồm lại cái dung lượng cái receive transfer đó, nó gộp lại thành một cục hay là tách riêng ra, thì đem tách riêng là dễ nhìn ha. Rồi cái này nếu mình có dư giả mình để full luôn ha. Đó mình chuyển qua này 22 đến này luôn. Đó. Rồi MAC traffic mình không cần mình theo dõi theo MAC address ha, mình theo dõi theo IP address là cũng được rồi. Rồi cái này nếu mình chia VLAN mà thì mình sẽ on lên ha. Rồi cái này mình on lên ha để nó phân loại theo ES ha. Ví dụ như ES đó là thuộc của cái nước nào. Đó. Rồi cái này country luôn ha. Đó. Rồi cái này internal mình không cần ha, mình không cần nó theo dõi cái nội bộ. Đó. Rồi mình lưu lại. Rồi. Ở đây mình có giải thích đầy đủ ha. Trong cái time series mình có giải thích đầy đủ. Đó, ví dụ mình on cái AS này lên, nó sẽ hiểu được là cái AS đó là thuộc Google hay Cloudflare hay là thuộc của ai ha. Đó. Mình có giải thích đầy đủ. Đó. Lưu route theo MAC address. Hồi nãy mình không có yêu cầu mình theo MAC address ha, mình có IP là được rồi. Đó. IP là dễ nhìn ha. Đó. Cái này là mình ốp ha, cái mình quanh quay mình chỉ thấy một chiều. Rồi đó, cái bảng này để mình để full. Đó. Thì lưu nhiều thứ ha, từng host ha, app protocol. Đó. Các bạn có thể đọc ở đây mình có giải thích lý do và chức năng của nó ha.
Đó. Rồi sau khi mình đã chỉnh, mình save lại rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu mình tìm hiểu thêm các công cụ của nó. Đó, mình lưu lại hết. Rồi bây giờ mình sẽ tìm hiểu các chức năng của nó ha. Đó. Developer thì cái này dùng cho dev ha. Ví dụ nó có thể xuất ra để gọi API để mình đẩy qua cho những cái tool khác ha. Đó, ví dụ dùng API. Đó. Rồi mình sẽ tìm hiểu setting này nó có cái gì. User là tạo user đăng nhập thôi ha. Không có gì hết ha. User rồi. Threat Intel Vision nó phát hiện ha, malware hay là những cái threat gì đó ha, mã độc rồi ha, nó có cái database của nó. Đó, cấu hình. Đó, cái này import cấu hình, xuất cấu hình ha. Rồi đây cái này là cái application rồi category ha, phân loại nè. Ví dụ đấy application đó thì mình có thể nó có database của nó ha. Đó thì nó sẽ liệt kê vô. Ví dụ mình game application nó Akamai đó, nó có rất nhiều ha, Adidas đó. Đó. Đó, nó phân loại là cái gì đó. Azure là cloud đó, ví dụ vậy ha. Đó. Rồi game ha, cái này cũng game đó. Rồi tiếp theo và bộ DC ha, rồi là application đó. Rồi, cái này mình set thôi, device add client đó. Network config đó. Cái này mình không có ha. DHCP đồ mình không có để đây đó. DHCP mình để ở trên cái router đó. Cái này hành vi nó check nè, nó check để nó đánh cho mình cái security là warning noted hay là critical ha. Nó sẽ dựa vào cái hành vi này để nó đánh cho mình đó. Rồi interface. Rồi interface là cái nãy mình vô mình có chỉnh được dạng gái đó. Rồi, ở đây mình vô mình xem thử ha. Network đó. Rồi đây là cái top server của mình ha. Đó. Đây là cái subnet của mình ha, subnet 24 packet. Rồi, ở đây mình sẽ xem ha, xem tổng quan. Đó. DHCP cái này liên quan tới QoS ha. Đó. Nếu mà cái bucket đó nó có gắn cái cờ ở phía trước đó, để nó kêu nó xếp là cái QoS ha, thứ tự ưu tiên như thế nào đó. Ví dụ là best effort đó là CS0 đó. Critical thì nó dùng cái CS5 là cái này. Bạn nào từng học Cisco QoS thì mình sẽ hiểu cái này sau ha. Cái này là mình phân loại service trong cái bucket mình khi nó đâm ra nó đẩy qua bên end top này nó có một cái plug các bạn nào mà xài cái quan sát thì sẽ hiểu cái này. Rồi application đó, đây ví dụ tài mạng của mình đó, đang dùng cái gì đó, ví dụ như phần nãy mình nói là phần nó dùng kiểu giải trí thì cái YouTube nó nằm trong phần đó, TikTok nằm trong phần nè đó. Ở đây mình thấy nè, ví dụ như ở nhà mình đang sử dụng YouTube là nhiều nhất nè không đó, 53% lớn nhất nè. Ở nhà đang coi YouTube rất là nhiều ha, các máy tính đang coi YouTube đó. Ở đây mình sẽ thấy ha đó. Mình lên tầm lên 100 đi ha, nó ra nhiều hơn đó. Mấy đứa nhỏ nó chơi Roblox nè, có nè đó. Mình thấy đây ha, nó có Tencent nữa nè đó. Chắc là Liên Quân đó, ví dụ vậy đó. Rồi Spotify đó, ví dụ có Cisco VPN đại khái vậy ha. Akamai rồi SSH nữa, ví dụ SSH vô con máy ảo của mình đó. Máy mình là có Windows Update đó, ví dụ vậy ha, nhưng mà nó nhỏ thôi đó. Ví dụ như trên top là YouTube đó, 53%. YouTube đang 53%, ví dụ đó thấy nè đó. Ví dụ cái này TikTok là đó, ai đang xem TikTok đó. Rồi cái này là nó phân loại thôi đó. Ví dụ như YouTube là thuộc vô phân giải trí đại khái vậy ha.
Rồi cái này cái live flow đó. Đây thì cái này là cái trạng thái của cái gói tin ha đó, ví dụ như là đang xin hay là acknowledge hay là reset đó, hay là fin ha đó, hoặc là thiết lập establish ha đó. Đây top application đó. Đó, đang chơi game Tencent nè, chất liên quân hay gì đó. Rồi category đó, này phân loại theo category ha đó. Web social network đó. Ví dụ vậy ha đó. Game đó. Đang web nhiều nhất nè đó. Đang web nhiều nhất ha. Rồi ICMP rồi có tính ICMP thôi. Rồi gọi này phân giải từ MAC address rồi đang login mình qua cái khác đi ha. Cái setting cái hồi nãy mình chỉnh rồi ha. Cái này tốc độ của cái card mạng là 1 GB. Rồi cái này là theo dõi cái con entop ha, cái hash table, cái queue. Đây là cái pool nè, cái pool nãy mình có nói đó, ví dụ như mình muốn phân loại những cái này vô cái pool gì. Ở đây là khi mình tạo cái entop nó cho mình 2 cái pool, cái default là tất cả thiết bị nó sẽ quăng vô đây, một cái là treo hot ha, là mình có thể tạo mới một cái pool cho mình thì không được vượt quá 5 cái ha, giống cái limit trong kia. Cái pool đó thì nó có chỗ tạo ở đâu đó, một lát đó mình sẽ thấy ha, nó có chỗ tạo cái pool đó, đại khái vậy ha. Đó đây nè, đó có thể tạo pool ở đây, đó có 2 cái pool đây mình có thể tạo thêm. Đây mình không có nhu cầu tạo pool ha. Rồi cái này hồi nãy mình có nói cái này ha, tạo cái rang để RGB bỏ vô đây. Rồi tiếp theo mình tới cái menu này ha. Cái menu này là những cái đường link nhanh thôi, khi mình bấm vào active flow ha, nó sẽ nhảy vô cái flow này nè. Đó, thì vô cái live flow đó, mình sẽ thấy ha. Đó, là những cái đang sử dụng hiện tại ha, cái flow đang chạy hiện tại. Đó, ví dụ như cái máy Lenovo này nè, nó đang ở top nè. Last seen bao nhiêu giây, duration là bao nhiêu ha. Đó actual throughput nè ha, nó đang xài gì. Đó. Rồi ví dụ đây là local host ha, là mình xem những cái máy nó filter ở cái local ha, là ở cái suột IP á, nên nói này thì đúng là suột IP. Rồi thì cái này là host là cái destination host đó. Ví dụ nó đang tới những chỗ nào, ví dụ đang tới nhiều nhất là đang tới Singapore nè, ví dụ vậy nè. Traffic là send receive bao nhiêu nè. Đó ở đây mình thấy ha. Rồi ở đây là xem thêm device. Device nó sẽ dựa vô MAC address ha. Đó active flow này là alert ha, flow. Cái này không coi được, cái này nó connect tới cloud, mình xài bản miễn phí, mình không có connect cloud ha. Cái này active flow. Ví dụ như là TikTok là đang dùng nhiều mà máy nào nè ha. TikTok ví dụ ở đây mình có thể bấm vô action info, có thể xem cái máy ha, cái số IP đó 186 nó dùng gì ha. Có thể xem chi tiết, nó có cái payload nè. Rồi mình bấm vô live flow ha. Ở đây nếu mình bật cái ES lên thì đây mình sẽ thấy cái suột ES và destination ES ha. Đó, ví dụ destination ES mình sẽ thấy ha, ví dụ ES này thì nó Shopee Pay, Cloudflare, TikTok. Bây giờ nếu mình bật lên trong setting hồi nãy
thì chỗ này nó mới phân giải ra cho mình ha, chứ không mình không thấy được cái app này là thuộc cái gì. Đó. Ở đây này cái filter thôi. Đó. Mình filter theo gì. Đó. Cái bull. Đó. Đó. Traffic loại gì. Đó. Status. Đó. Status. Đó. Bây giờ ha. Application. Đó. Ví dụ mình muốn kiếm ai đang chơi game hay gì đó, mình có thể lọc theo này ha. Cái này protocol. Đó. IP, TCP, UDP. Đó. Đó. Ok ha. Đó. Rồi cái host này là mình phân loại ha, phân loại ra là mình xem cái host hiện tại bao gồm source IP và destination IP ha. Cái này là những cái destination IP nè, mình có thể filter. Mình chọn local unit unicast nè, đó mình sẽ thấy cái này là nó chuyển qua cái source IP cho mình ha. Đó. Mình sẽ xem. Đó. Ví dụ này cái máy này ha, nó đang có flow là tới 20 flow, ví dụ đó là đang sử dụng ha, 20 flow gì mình bấm vô đây. Đó. Cái flow 5 mình có thể xem trên đây ha, chi tiết của cái phần host này. Đó. Ví dụ máy này đang làm cái gì ha. TCP bao nhiêu ha, UDP bao nhiêu ha, traffic nào ha, bucket nè, bọt nè, đang dùng bọt gì ha, lên bọt nè, server bọt nè, support destination bọt đó. Rồi cái này chia cho hai được ha. Đó. Đây mình có thể thấy được ha. App đó, mình sẽ theo dõi được app ha. Đó, ví dụ đây là máy này YouTube nè ha. Đó. Có YouTube nè. Đó. Đó. Này phân giải DNS, trang query DNS nè, theo record gì ha, hay là Đó. Cái chi tiết ha, TOS. Đó. Đó. Rồi TOS là gì? Nó bị mã hóa, thành ra mình không thấy được phía trong của nó đâu. Rồi HTTP, getBot thành công hay không, có cái ví dụ việc web mà nó bị lỗi trả về, lỗi gì đó biết không? Đó. Lỗi thuộc nhóm nào, 3x hay là 4x, 5x, set ví dụ 200, ví dụ vậy ha. Đó, cái này là method getBot bus. Ở đây rất là chi tiết. Ở đây coi live flow nè, ví dụ đây là xem map nè. Đó. Ví dụ xem map này, mình đem thấy xem map nè. Đó. Rồi mình thấy ha, đi qua nước nào. Đó, ví dụ đi qua đây, bấm vô thử ha, bấm vô chấm này nè. Đó. Đó, Mỹ ha, thành phố, thành phố. Đó. Rồi mình có bấm vô, nó sẽ nhảy qua cho mình ha. Đó. Mình coi cái remote của cái host này ha. Đó. Đang làm gì, ví dụ vậy. Đó. Đó, cái share map ha, có quay về đây. Đó. Rồi mấy cái này là mình không có on lên ha, mình off ha. Mấy cái này active monitoring, network recovery, active scan là nãy mình off, chức năng này mình không sử dụng ha. Rồi cái này là dashboard nè. Đó, cái tổng quan ban đầu. Đó, ví dụ cái top flow token nè. Ai dùng nhiều nhất. Đó, ví dụ vậy IP7 đã dùng nhiều nhất. Đó, ví dụ vậy ha. Đó. Rồi quan trọng là cái live flow. Đó, ví dụ mình muốn coi. Đó, mình muốn coi ha. TikTok. Đó. Ví dụ mình sẽ bấm vô TikTok. Đó, nó sẽ phân loại theo TikTok. Những cái group IP này đang sử dụng TikTok nè. Đó. Đó. Mình có thể bấm vô action, mình xem tiếp. IP 186. Đó.
Thì ở đây tại sao mình nói cái hostname ha, ví dụ như IP này của cái máy gì, tại vì đây là mình cài cái Antop ở cỡ ha. Đó, ví dụ như mình phải để một thời gian, khi mà cái IP này tắt, cái máy này nó tắt nè, nó bật lại, nó xin lại cái IP khác, thì lúc đó nó mới có một cái gối tin để đi xin. Thì lúc đó là khi mà DHCP nó trả lại á, thì nó sẽ phân giải được cái host ha. Thì lúc đó có cái gối tin nó bắt được, nó mới có cái hostname trong đó, thì nó mới show lên cho mình được. Còn hiện tại là mình đang cài cái Antop này, là cái máy này đã kết nối trước khi mình cài Antop rồi, thì nó sẽ không thấy ha. Khi mình bấm vô host nè, mình bấm vô cái local unicast đó, thì những cái nào nó xin IP sau khi nó cài thì nó mới hiện cái name ha. Đó, ví dụ như cái máy con server mình, cái con server Antop mình là tên là monitoring nè, đó thì nó sẽ thấy đây ha. Mình phải cần có thời gian đó. Ví dụ như là con mình nó mới tắt bật lại cái máy tính, nó xin lại IP thì nó mới hiện cái name đây ha. Còn mấy này đã chưa thì nó không có hiện. Ví dụ muốn xem con mình hay dùng gì, ví dụ bấm vô đó nè, đó mình sẽ thấy ha. Ví dụ mình bấm vô live load, mình thấy nó sẽ làm cái gì ha. Đó, ví dụ too early là nghĩa là có tin này còn mới quá, nó chưa có đoán được đó là cái gì ha. Đó thì phải có thời gian. Đó, ví dụ Tencent là chắc nó đang chơi Liên Quân hay gì đó, ví dụ vậy ha. Đó. Rồi cái này mình sẽ có thời gian để nó thu thập, đó, thì nó mới hiện cả chi tiết cho mình ha. Rồi ok. Rồi mấy bạn có thời gian thì có thể tìm hiểu thêm những cái tính năng ha. Đó, đi sâu vô hơn, bộc bạch xem những cái bucket gì nọ ha, mình sẽ hiểu được sâu hơn. Ở đây mình chỉ giải thích sơ bộ cái công cụ monitoring Antop này ha, rất là hay. Đó, đối với những SMB nhỏ nhỏ thì cái bản free community nó đủ sức để sử dụng rồi ha. Rồi ok, bây giờ hẹn các bạn ở bài đáp sau, mình sẽ qua hai cái công cụ kế tiếp, đó là Suricata và Zip ha. Rồi bye bye các bạn.